Hôm nay thì bọn con muốn nói về một bộ phim tên là Forrest Gump. Thì nhóm con gồm có Thái An, Tín và con Vượng. Thì đầu tiên bọn con muốn nói về phần giới thiệu thông tin sách. Tiểu thuyết Forrest Gump của Winston Groom in vào năm 1986 và tiên không phải là cuốn sách ăn khách cho đến khi bộ phim chuyển thể được ra đời năm 1994 với phim được đóng bởi ngôi sao Tom Hanks. Theo một thống kê, trước khi bộ phim này thì cuốn sách được bán 30.000 bản và khi Forrest Gump qua mặt rất nhiều bộ phim xuất sắc cùng năm để giải Oscar phim hay nhất thì đã có 1,7 triệu bản sách được bán trên khắp toàn thế giới. Còn bộ phim được xếp thứ tư trong các bộ phim có doanh thu lớn nhất mọi thời đại. Ở thời điểm đó, năm 2011, Thư viện Quốc hội Mỹ đã chọn Forrest Gump vào danh sách bảo tồn của cơ quan lưu trữ phim ảnh quốc gia vì có ý nghĩa mặt văn hóa, lịch sử và mỹ học. 1,1 tác giả Winston Groom là một cựu chiến binh chiến tranh ở Việt Nam. Sau khi trở về, ông làm phóng viên và chuyển sang viết tiểu thuyết ở năm 32 tuổi, đã gặt hái được rất nhiều thành công. Năm 1985, Groom chuyển về Mobile, Alabama, nơi ông bắt đầu viết cuốn tiểu thuyết Forrest Gump. Cuốn sách bắt nguồn từ một câu chuyện người cha già của anh đã kể cho Groom về một cậu bé bị thiểu năng trí tuệ mà anh đã nhớ khi mà bố anh kể từ hồi nhỏ. Groom đã bắt đầu viết Forrest Gump cùng ngày và trong vòng 6 tuần, cuốn tiểu thuyết đã hoàn thành. Forrest Gump được xuất bản năm 1986 và được chuyển thành bộ phim cùng tên năm 1994 với Tom Hanks là vai chính. Bộ phim đã đưa cuốn tiểu thuyết lên vị trí bán chạy nhất và nó đã bán được 1,7 triệu bản trên toàn thế giới. Forrest Gump là một đứa trẻ không có bố, nhưng không phải vì thế mà cậu buồn, vì cậu luôn có tình yêu thương của người mẹ. Forrest bị thiểu năng trí tuệ và lưng không thẳng, phải giữ chân bằng khung sắt. Mẹ cậu cho cậu học trong một ngôi trường bình thường, và ở đây cậu thường bị mọi người chọc phá. Người duy nhất của Forrest là Jenny Curry, là một cô bé ở gần trang trại nơi cậu sống. Forrest và Jenny rất thân thiết cho đến khi học trung học. Chính Jenny là người đã giúp Forrest phát hiện ra cậu không những có thể đi lại bình thường, không cần khung sắt, mà còn có thể chạy rất nhanh. Vì mỗi khi Forrest bị bọn bạn trêu chọc, Jenny đều báo cậu chạy nhanh đi. Chính nhờ tài chạy nhanh như gió mà Forrest đã được nhận vào trường đại học và trở thành siêu sao bóng bầu dục. Nhưng chiến tranh Việt Nam lại xảy ra vào lúc bấy giờ, nên Forrest đã được thông báo là phải đi nhập ngũ. Trong lúc ở trong chiến tranh Việt Nam thì Forrest làm quen được với một người bạn tên là Buddha. Họ bảo sau khi chiến tranh xong thì họ sẽ mua tàu bắt tôm và Buddha sẽ trở thành thuyền trưởng, còn Forrest sẽ trở thành thuyền phó. Nhưng trong lúc chiến đấu thì thật không may Buddha đã phải bỏ mạng ở chiến trường Việt Nam. Trong lúc chiến đấu, Forrest lại cứu được một người lính khác là Trung úy Dan. Trung úy Dan bị mất cả hai chân nên được đưa về hậu phương chữa trị. Tại đây, Forrest tập chơi bóng bàn và tỏ ra rất có năng khiếu. Nhờ những cống hiến cho quốc gia, Forrest được Tổng thống Lyndon B. Johnson tặng huy chương danh dự xuất ngũ và trở về Mỹ. Forrest cũng đã phát biểu trong một buổi biểu tình phản chiếu tại Washington DC và gặp lại Jenny. Nhờ vào tiền đóng quảng cáo, Forrest đã mua một chiếc tàu bắt tôm như lời hứa với Buddha. Forrest đặt tên nó là Jenny. Sau đó, Trung úy Dan tìm đến và làm thuyền phó cho Forrest như đã hứa với anh trước đây. Thời gian đầu cả hai không thành công, nhưng nhờ vào may mắn, lòng dũng cảm của Forrest và sự điên khùng của Trung úy Dan, chiếc tàu Jenny của họ là chiếc tàu duy nhất có nguyên vẹn trở về sau cơn bão. Họ đã bắt được rất nhiều tôm và trở nên vô cùng giàu có. Hãng tôm Buddha Gum đã được thành lập như vậy và Forrest giành được một phần lợi nhuận để chu cấp cho gia đình Buddha. Forrest nhận được tin rằng mẹ anh đang ốm nặng nên về quê gặp lại mẹ anh lần cuối. Sau tang lễ, anh quyết định ở lại quê và giao lại công ty cho Trung úy Dan quản lý. Lợi nhuận của công ty được đầu tư vào công ty Apple, chia cho một phần cho công ty Buddha và làm từ thiện. Jenny trở về bên Forrest khi cô đã trải qua mọi gắng đay của cuộc đời. Đối với Forrest, đó là thời gian hạnh phúc. Nhưng đúng lúc ngày hôm sau, vắng Jenny, Forrest cảm thấy cô đơn. Anh chỉ muốn chạy lúc đầu trong thị trấn, sau đó còn xa hơn nữa, và ngày càng xa hơn. Forrest cứ chạy mãi, trở thành một hiện tượng, thậm chí thần tượng và nguồn cảm hứng cho nhiều người. Cho đến khi anh nhận ra mình đã chạy hơn 3 năm vòng quanh nước Mỹ, anh cảm thấy mệt mỏi và muốn trở về quê nhà. Thì ra Jenny đã có một đứa con với Forrest
và cô đang mang một căn bệnh lạ trong người. Sau khi Jenny mất thì phim chuyển cảnh về Forrest đang cho con lên xe buýt giống như hồi xưa mẹ của Forrest cũng cho Forrest lên xe buýt. Phần ấn tượng nhất của sách đối với con. Trong phim thì nhân vật chính Forrest đã nói rằng là I'm not a smart man, but I know what love is. Có ý nghĩa là tôi không phải là một người thông minh nhưng tôi hiểu tình yêu là gì. Mặc dù đối với nhiều người câu này nó không quan trọng lắm, nhưng đối với con nó đã nói lên bằng tình yêu không cần phải phụ thuộc vào vẻ bề ngoài hay sự thông minh của ai đó. Như ta đã thấy, Forrest thì chỉ là một người chỉ có EQ là 75 nên anh ấy không được thông minh cho lắm, nhưng mà không có nghĩa rằng là anh có thể tỏ tình với một người con gái khác. Đối với con thì con cảm thấy ấn tượng nhất bởi một câu nói trong phim là mẹ tôi luôn nói cuộc sống giống như một hộp sô-cô-la, bạn sẽ không bao giờ biết bạn nhận được cái gì. Có lẽ câu nói định mệnh đó đã khiến cho cuộc đời của chàng ngốc Forrest bước sang một trang mới là thuộc nàng thơ Jenny. Trong một dịp vô tình bị đám bạn trêu chọc, Jenny đã hét lên chạy đi Forrest, chạy đi, và thế là chàng đã phát hiện ra vốn dĩ cậu có thể đi lại bình thường. Không những vậy, Forrest còn có thể chạy rất nhanh đến mức cậu được gia nhập đội tuyển bóng bầu dục quốc gia Mỹ, cứu Trung úy Dan khỏi chiến trường Việt Nam khốc liệt và rất nhiều điều khác mà cậu có thể làm được. Chi tiết con cảm thấy ấn tượng nhất là khi Jenny cầm guitar hát ca từ nhẹ nhàng, sâu lắng làm cho Forrest đã ngẩn người. Nhưng đó không phải kiểu ngẩn người khi nhìn Jenny hát vang bài ca chỉ để mua vui cho đám đàn ông ít học trong quán bar. Đây có lẽ là một trong những phân cảnh sâu sắc nhất của bộ phim khi thể hiện sự đối nghịch giữa thực tế và lý tưởng, giữa cuộc sống và ước mơ. Jenny dù cậu như thế nào thì tất cả cô làm cũng chỉ vì ước mơ cháy bỏng từ thuở nhỏ của mình, đó chính là trở thành một ngôi sao ca nhạc. Nhưng cuộc sống luôn đầy rẫy những điều khó khăn và không phải ai cũng có được thành công như Forrest. Và cái kết của bộ phim đã để lại nhiều dư vị ngọt bùi khác nhau cho người xem. Bằng một câu chuyện phi thường của một con người dưới bình thường, Forrest đã khiến cho mỗi người chúng ta phải nhìn lại bản thân và biết trân quý quãng đường ngắn ngủi còn lại. Qua bộ phim Forrest Gump, chúng ta có thể rút ra 3 bài học. Bài học đầu tiên chính là sự tự tin. Forrest Gump luôn làm mọi việc theo bản năng, bỏ ngoài tay những lời ngăn cản. Nhờ tài chạy nhanh như gió mỗi khi về châm chọc mà Forrest đã được nhận vào trường đại học Alabama, trở thành một siêu sao bóng bầu dục ở đây. Rồi nhiều năm sau đó trở thành một biểu tượng với hành trình vòng quanh nước Mỹ. Từ câu chuyện cuộc đời của Forrest Gump gửi gắm thông điệp đầy ý nghĩa rằng hãy tự tin trên con đường mình đã chọn, thay vì mọi thứ theo ý người khác, vì chính bản thân mới có thể hiểu điều mình muốn và cần gì. Thứ hai, trong bộ phim, người bạn thân nhất của Forrest là Buddha. Tình bạn của họ là một tình bạn kề vai sát cánh, cùng nhau lau sàn, cùng nhau chiến đấu và hoàn toàn trung thành với nhau. Thậm chí ngay cả khi Buddha đã hy sinh, Forrest vẫn giữ lời hứa thành lập công ty Buddha và Gump và chia một phần lợi nhuận đến gia đình của anh. Câu chuyện của Forrest và Buddha chính là một ví dụ điển hình về tình bạn cũng như việc trân trọng và giữ gìn lời hứa. Bài học cuối cùng, nếu không nghe lời bố mẹ, bỏ lại quá khứ sau lưng và để sống tiếp, có lẽ Forrest Gump đã chẳng thể bắt đầu hành trình kỳ diệu chạy vòng quanh nước Mỹ. Hình ảnh Forrest kiên cường trong bộ phim là một bài học về thái độ sống, đừng để mình bị níu chân bởi những thất bại, nỗi buồn xảy ra, thay vào đó tích cực nhìn nhận về phía trước để tiếp tục cố gắng.